Ra nè ốc, ra nè, ra nè. Mua kem rồi ơi, đi lại đây review ai. Ngon không? Lại ngồi đây nè, lại ngồi đi. Ngon không? Ngon sao? Ngon sao? Ngon nhức nách luôn hả? Review cho khán giả có coi review ăn đồ ăn không? Nói gì vậy? Nói cho khán giả nghe ơi. Ngon sao? Cảm ơn Diện Út mua kem ăn ơi. Lột ra con, lột cái giấy ra.